bò ngu có nguy hiểm vào đây. Thằng này may quá cả đái mà nó thật là rất ngu. Suy nghĩ hay về thằng bò này số sai lắm. Quái thằng này khá liều. Thằng này bị trôi. Suy nghĩ của anh về thằng bò. Thằng này mặn hơn cái đi thất. No comment, no comment. Kiểu gì cũng đáng đổ gọc hít. Thằng này á, tiền thì đã ít mà cứ đòi hít lồn thơm đéo không được. Ê, nó mạnh quá. Còn em thì lông thôi. Lông mũi dài hơn cả lỗ đít. Là dài hơn lông đít. Cái này khó à, theo em thì nó bị cuồng dâm sinh hoang tưởng bây giờ. Tối bố bó được chứ.